đẹp lắm. Nhưng mà nếu đứng qua đây cỡ 15 phút có chuyện liền. Ai cũng về nhà ngủ hết, còn cắt mới được rảnh. Và tí xịt đây lâu lâu mới bị một lần. Cho nên khi mà bị vậy đó, cứ đều đóng cửa hết thì tốt, sống chậm lại một chút. Bây giờ đang là bão tuyết. Bây giờ phải đi mua những cái đồ để che mấy cái ống nước ở ngoài lại. Khi mà nó xuống độ thì những cái ống nước đó nó sẽ bị đóng băng, rất là dễ bể, cho nên mình che lại. Coi chợ này nó dọn, không còn một cái gì hết. Coi nó dọn sạch sẽ. Nói chung là thực phẩm, nước. Thích chơi cho mà lạnh quá lạnh, chịu không nổi. Má âm 3 độ thôi á, ngày mai là âm 18 độ là coi như cái hồ đây là thành cục đá đâu. Chưa? Nè, cứng hết rồi. Mà chỗ kia còn nước. Từ đây tụi má đục lỗ này, được không? Đường là cục đá nha, chứ không phải là đường nha. Ôi ta. Đẹp lắm. Nhưng mà cũng lạnh lắm. Đẹp mà không đi làm được. Mệt lắm. Tay quay. Nhiệt độ thì xuống cỡ âm 10. Đường á, hiện tại bây giờ là trên là lớp tuyết, còn ở dưới là cục đá dày cỡ như này. Cho nên giờ bất cứ xe chạy là chạy trên cục đá. Mỗi lần lên dốc lên nó chợt xuống ở dưới gì. Đời mấy khi được ra giữa đường nằm. Giờ mình ra giữa đường mình nằm nha. Ra giữa đường nằm. Nhìn cho coi cái cơ này. Đây đâu, nó đông đá cứ ngắt luôn rồi. Đông đá cứ ngắt luôn rồi. Ồ, cái thành cục đá luôn rồi. Tối quê treo. Quên lấy vô. Giờ thành cục đá luôn rồi. Coi cái áo này, bà quên cái áo ở ngoài này. Yeah, đây nè. Nhức chút là cái áo nó sẽ đông như vậy thôi. Để tôi ra tôi ăn thử tiếp nó có cái mùi gì nha. Nó mịn hơn đá bao luôn. Đá bao chẳng là gì hết. Ở đây nó mịn hơn đá bao luôn. Đây nè. Lại đây.
Ngon. Giống kem hả? Ngon không? Nó y như đá. Cái pin điện thoại của mình hả, chịu không có nổ. Hình như reo ngoài đó lạnh quá là nó hết pin rất là nhanh. Không hiểu tại sao ba cái điện thoại liên tục đều bị tình trạng như vậy. Bây giờ là 12 giờ thì 5 giờ chiều bão mới tâm bão mới vô trong này. Tốt nên đội thêm cái mũ che hai lỗ tai với lại đeo khẩu trang là giúp cho cái phổi mình nó đỡ lạnh hơn. Giờ quá sức lạnh, hiện tại là âm 10, quá sức lạnh, lạnh chết mẹ. Mà giờ bẻ đôi ăn cá nướng phải ra kia lấy cái lo ngoài kia giết đã đông băng không. Hiện tại là đúng giờ bão nó tới rồi, cho nên là quay vừa gió mà vừa tuyết nữa, rất là lớn. Tuyết rơi rất là nhanh. Dự báo thời tiết á, là ước lượng là nó sẽ rơi cho tới 12 tiếng nữa. Mà với cái mức độ mà tuyết rơi mà khủng khiếp như thế này nha, mát lạnh quá, thì 12 tiếng nữa nó sẽ lên chắc cũng tới đầu gấu, tới đầu gấu, không có ít đâu. Hồi xưa coi phim Hàn Quốc á, thấy nó nói chuyện ra khói. Giờ mình nói chuyện cũng ra khói à, y như hút thuốc vậy á. Đây, nó hành, nhóm lửa, nướng cá. Mà đứng trong gara nó cũng đỡ. Ra ngoài đó mà kinh khủng khiếp. Đứng trong gara này thì không có gió, cho nên nó đỡ hơn nhiều. Wow, đá giờ giá nó mạnh lên luôn kìa. Oh shit. Coi người phong lưu hưởng thụ tiếc này. Vậy cho muốn gì nữa. Tôi có rất nhiều lần mơ được cái cảnh mà được ở trong một cái thành phố rồi tuyết nó rơi nó phủ hết vậy. Tôi thích lắm. Bây giờ đang là bão tuyết cho nên kinh khủng. Cái mặt nó đơ luôn không? Tay thì dạng y như nó nóng á, không phải nó lạnh nha, nó nóng ở trên mấy cái đầu ngón tay à. Còn mặt thì là y như là giờ không thấy đâu. Lần đầu tiên trải nghiệm cái âm mừ kinh khủng. Ngày mai là âm 18, đã coi thử cái âm 18 nó kinh khủng cỡ nào nữa. Cái đường ống nước của thành phố nó bị hư, cho nên người ta khuyến cáo là không được uống nước. Tại vì người ta đang sửa, nhiều khi có những cái hóa chất ở trong, người ta không khuyến cáo không được uống nước. Cho nên mấy ngày này tôi toàn uống cái này không à. Ngày chắc 3 lon, uống đái nước đen thui luôn á. Có một chuyện kinh khủng đang xảy ra, là ở ngoài đang âm 20 độ mà toàn bộ cúp điện, toàn bộ hệ thống sưởi mất hết, toàn bộ khu phố mất điện hết. Trời vậy chết rồi, giờ ở nhà phải mặc áo ấm hết rồi. Nó cúp 1 tiếng đồng hồ thôi mà giờ cái nhà nó nhiễm lạnh rồi. Giờ phải mở lo xử lên. Trời đẹp quá. Âm
đây xem mình. Tối hôm qua thì ở trong nhà nó quá sức lạnh, phải ra xe mở cái máy sưởi để cho ngủ, chứ không là từ nhà chịu không nổi. Lần đầu tiên trong đời thề nha, nếu mà nó bão tuyết dày hay là mà nó có điện thì mình đỡ, còn đây cúp điện luôn thì ở trong nhà mình tương đương với là cái tủ lạnh ngăn đá nha, tại vì ở ngoài này ta âm 20 độ khủng khiếp. Giờ ngồi ở đây mở mới xử lên rồi mà ở trong đây thấy không, còn khói. Thì cái chỗ tôi ở đây là nó ít lạnh lắm, nhưng mà không hiểu năm nay tại sao nó lạnh khủng khiếp như vậy. Mình thì cái kỹ năng mà chống lạnh gần như không có, kỹ năng chống lạnh không có, cho nên nếu nó ập tới chỗ đây thì mình thua. Cái cơn bão tuyết đây nó kéo dài cho tới 2 ngày nữa thì tôi hy vọng còn sống. Không có điện lịch sử thì mình phải đốt lửa thôi. Bây giờ củi thì người ta mua đã hết, không còn củi nữa, mình phải chặt cây nhà thôi. Tới bây giờ là 12 tiếng đồng hồ liên tục cúp điện. Bây giờ cái nhà nó đã nhiễm lạnh cực kỳ, rất là nguy hiểm, cho nên không biết đường nào đỡ hết. Nước thì bị đông đá hết rồi, cho nên xả nước cũng không được nữa. Cho nên là đây là lần đầu tiên mình bị trong một tình trạng kinh khủng như vậy. Tại vì khi mà không có điện thì toàn bộ cái hệ thống sưởi ở nhà mình sẽ bị vô hiệu hóa hết. Mình thì ok, nhưng mà mấy đứa nhỏ chắc chắn không ổn. Đây là nhà tôi khi không có điện thì phải điều gấu mình ra đây để ngủ cho nó sát cái lò sưởi cho nó. Nếu mà nhiệt độ mà cứ hạ xuống thấp quá thì chắc chắn phải đi chỗ khác, kiếm một cái chỗ nào có điện đỡ sống qua cái con trăng này. Ở bên ngoài thì tuyết nó đã rất là dày rồi, ở bên kia thì mình soi thấy tuyết mà nó lạnh tới cái mức độ nó không đông đá được, nó rơi không, nó không thể vón cục lại được. Củi để sống sót qua đêm nay. Tụi nó thuộc dạng bão tuyết, nó không phải như bão bình thường vô xong rồi nó đi, còn bão tuyết đó là vô xong rồi nó đông tuyết lại rồi lạnh rồi đông đá rồi tùm lum hết. Đây là khung cảnh ở ngoài, đẹp lắm, rất là đẹp, cực kỳ đẹp. Hiện tại là chắc cũng gần 30 người chết rồi, tại vì lạnh quá mà không có sưởi thì mấy chục người chết rồi. Còn thợ điện, thợ đồ từ mấy cái tiểu bang khác được điều tới để sửa điện cho tiểu bang Texas. Năm nay dính nặng quá, toàn bộ củi đã đốt quá, người ta mua hết rồi, mình không có kịp dành với người ta nữa, cho nên mình phải đi kiếm mấy cái gỗ mình để xây nhà hoặc là mình ra mình cưa cây mình đốt để sống, chứ không là nằm sát bên cái lò sưởi mà sống, chứ không là chết.
Tôi kiếm được một đống đây, đỡ cái đống này đốt. Đống này mà không quay được nữa thì mai mình chắc phải ra cưa thêm cây để đốt sống. Giờ mình phải đi vô rừng lấy củi. Cào xuống mà mới thấy đường mà chạy đi chứ. Quá nè. Rồi thấy đường rồi đó. Ai thích tiếc chứ đồ má tôi nghỉ Huế. Giật mẹ. Tôi có rất nhiều lần mơ được cái cảnh mà ở trong một cái thành phố rồi tiếc nó rơi nó phủ hết vậy. Tôi thích lắm. Xe thì lâu lâu khoảng ngày chạy ra đời chứ không là nó hư cái bình. Nguyên một cái rừng mà cây trong đây nhiều cây nó ngã rồi hả, thì mình tới mình bẻ mình lấy thôi hả. Wow, được nhiêu đây, một hai cây đủ đốt tối nay không, thì dòng đủ cây nhỏ không à, đốn cây lớn thì không được. Tối nay với lại ngày mai sẽ có một cái trận tuyết khủng khiếp nữa rớt xuống, thì tôi đã hình dung ra là cuộc đời của tôi nó sẽ sao trong mấy ngày kế tiếp á. Nếu mà không có điện đâu má chắc tôi lên núi quá. 2-3 ngày rồi còn sống nha coi trên báo chí đài đồ trên nó ghi sao là y như vậy á, mày gia đình em còn sống nha, nhưng mà không có điện thôi, gần chết thôi chưa chết. Cuối cùng cũng qua, mọi thứ cũng trở lại bình thường. Những cái lúc mà thảm họa như vậy mới thấy tiền vô nghĩa, vô giá trị. Có những cái hình ảnh mà tôi không có quay lại được, giờ như nó xảy ra nhanh quá mình không có quay lại được. Như mà nhìn con mình mà nó lạnh quá, màu rồi nó tím hết. Còn cái hình ảnh mà thuộc dạng làm tôi buồn nhất là cái hình ảnh mà nhà không còn cái gì để đốt, đỡ sự ấm, và lấy đồ chơi gỗ của con ra mà đốt. Nghe thì nó đơn giản lắm, nhưng mà cái hình ảnh đó nó khủng khiếp. Nhưng mà dù sao cũng quê, nhưng mà còn sống, gia đình vẫn ổn nha.